Hãy nhìn vào bản đồ để biết eo biển Hormuz ở đâu. Eo biển Hormuz là một lối ra duy nhất. Lặp lại, đây là lối ra duy nhất trong vùng vịnh Ba Tư, nơi chứa đựng những mỏ dầu lớn nhất của hành tinh. Phía Bắc là Iran, phía Nam là bán đảo Mussadam của Oman và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Điểm hẹp nhất của nó chỉ khoảng 33 km. Nhưng không chỉ là 33 km, mà quan trọng hơn, những cái luồng hàng hải an toàn cho các siêu tàu vận tải, tức là những cái siêu tàu chở dầu, chỉ rộng khoảng 3 km cho mỗi chiều đi và về, tức là cực hẹp. Tại sao Iran phong tỏa được eo biển Hormuz và tại sao chỉ Trung Quốc có vé VIP? Eo biển Hormuz không chỉ đơn thuần là một tuyến hàng hải mà đây chính là mạch máu cung cấp sự sống cho toàn bộ nền kinh tế thế giới. Tầm quan trọng của nó được chứng minh qua những con số khổng lồ. Mỗi ngày có khoảng 21 triệu thùng dầu thô được vận chuyển qua đây, chiếm tới 20% tổng lượng tiêu thụ dầu toàn cầu. Để dễ hình dung thì cứ khoảng 5 lít xăng đổ vào xe trên thế giới, trung bình có 1 lít đã từng lênh đênh qua vùng biển nước hẹp này. Không chỉ có dầu thô, eo biển Hormuz còn là lối thoát duy nhất cho 20% lượng khí hóa lỏng của toàn thế giới, nguồn năng lượng thiết yếu để sưởi ấm mùa đông tại châu Âu và vận hành các tổ máy công nghiệp khổng lồ tại Nhật Bản hay Hàn Quốc. Nếu eo biển này bị đóng cửa hoàn toàn như những gì đang diễn ra trong cuộc khủng hoảng tháng 3 năm 2026, thế giới sẽ phải đối mặt với một cú sốc kinh tế chưa từng có trong lịch sử. Người ta dự đoán rằng giá dầu thô có thể dễ dàng phá vỡ mọi kỷ lục. Khi mà giá năng lượng tăng phi mã, nó sẽ tạo ra một hiệu ứng domino tàn khốc lên chuỗi cung ứng toàn cầu. Bởi lẽ vận tải biển đang đảm nhận tới 90% lưu lượng thương mại thế giới. Chi phí vận hành tàu tăng sẽ kéo theo giá cước tăng, giá phân bón nguyên liệu đầu vào tăng theo. Và cuối cùng, thứ trực tiếp chịu ảnh hưởng chính là giá của bát phở, bát cơm trên bàn ăn của mỗi gia đình. Sự bế tắc của eo biển Hormuz còn gây ra tình trạng tê liệt cho các quốc gia xuất khẩu năng lượng lớn nhất vùng vịnh. Những ông lớn như là Ả Rập Xê Út, Kuwait, Iraq, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và đặc biệt là quốc gia xuất khẩu khí hóa lỏng hàng đầu như Qatar sẽ rơi vào cảnh hàng hóa trị giá hàng tỷ đô la Mỹ tồn đọng mỗi ngày vì không có lối thoát. Nhưng eo biển này thì là của chung, song tại sao Iran lại đóng cửa được eo biển? Khả năng đóng cửa eo biển Hormuz của Iran không đến từ việc họ sở hữu một hạm đội tàu chiến khổng lồ để đối đầu trực diện, mà nằm ở sự kết hợp hoàn hảo giữa địa thế hiểm trở và chiến thuật lấy yếu chống mạnh. Đầu tiên, vũ khí mạnh nhất của Iran chính là địa lý. Eo biển Hormuz tại điểm hẹp nhất chỉ rộng khoảng 33 km, nhưng thực tế các luồng hàng hải an toàn cho các tàu siêu trường siêu trọng chỉ vỏn vẹn 3 km trong mỗi chiều đi và về. Toàn bộ các con tàu này đều nằm trong tầm mắt và tầm bắn của pháo binh thông thường ngay từ bờ biển Iran. Đặc biệt, luồng nước sâu nhất nơi tàu dầu buộc phải đi qua thì lại nằm rất sát những hòn đảo chiến lược mà Iran đang kiểm soát, ví dụ như là đảo Abu Musa, đảo Crater và đảo Lesertun. Điều này biến eo biển này trở thành một cánh cửa nơi Iran chính là người đang đứng gác ở barrier đó. Iran hiểu rằng họ không thể đấu lại những tàu sân bay của Mỹ bằng số lượng lớn, nên họ đã phát triển chiến thuật du kích ở trên biển. Họ sở hữu hàng nghìn xuồng cao tốc nhỏ, cơ động, trang bị tên lửa chống hạm hoặc ngư lôi. Trong một nơi hẹp và đông đúc như eo biển Hormuz, hàng trăm chiếc xuồng này có thể lao vào tấn công một tàu chiến lớn từ mọi hướng đồng thời, khiến hệ thống phòng thủ hiện đại nhất cũng bị quá tải. Bên cạnh đó là những khu vực tên lửa ẩn mình trong các hang đá dọc bờ biển, có thể trồi lên rồi bắn và rút đi trong tích tắc, cực kỳ khó bị tiêu diệt bởi không quân. Ở dưới nước, thủy lôi là loại rẻ tiền nhưng có sức đe dọa kinh khủng nhất. Iran có khả năng giải hàng nghìn quả mìn biển chỉ trong vài giờ bằng các xuồng cao tốc hoặc tàu ngầm mini. Những chiếc tàu ngầm mini này rất khó bị phát hiện trong vùng nước nông và lởm chởm đá của eo biển. Chúng có thể nằm im dưới đáy biển để phục kích. Chỉ cần một quả thủy lôi nổ hoặc thậm chí là một tin đồn có mìn, các công ty bảo hiểm hàng hải quốc tế sẽ lập tức hủy bảo hiểm. Khi đó, không một thuyền nào dám đưa tàu qua và eo biển sẽ tự động đóng cửa về mặt thương mại mà Iran chưa cần tốn bất kỳ một viên đạn nào. Thế nhưng, trong cơn bão vẫn có một tấm vé VIP. Và việc Iran nháy mắt cho tàu Trung Quốc đi qua giữa lúc dầu sôi lửa bỏng thực chất là một bước đi rất thú vị. Đầu tiên thì Trung Quốc chính là bạn hàng lớn nhất của Iran. Các bạn có thể hình dung như thế này. Trong khi cả thế giới quay lưng vì lệnh trừng phạt của Mỹ, thì Trung Quốc vẫn mua tới hơn 90% lượng dầu của Iran. Giờ mà Iran cấm luôn cả tàu Trung Quốc thì chẳng khác nào tự làm khó mình. Họ cần tiền trong lúc căng thẳng. Thế nên, dù có đóng cửa eo biển với ai đi chăng nữa, thì họ vẫn phải chừa một lối đi cho vị khách VIP này. Hơn thế nữa, hai nước đã ký một hợp đồng khủng kéo dài tận 25 năm. Hợp đồng này bắt đầu từ năm 2021, trị giá 400 tỷ đô. Trung Quốc thì đổ tiền và xây đường xá viễn thông năng lượng cho Iran, còn Iran thì bán dầu với giá ưu đãi. Và bằng cách chỉ mở cho tàu Trung Quốc, Iran đang gửi đi một thông điệp rất rõ ràng với thế giới. Ai chơi đẹp với tôi thì tôi cho đi,
còn đối thủ thì sẽ khác. Điều này làm cho những đồng minh của Mỹ ở châu Á như Nhật Bản hay Hàn Quốc cũng sẽ phải đứng ngồi không yên về những quyết sách của mình. Thực tế thì tình hình ở eo biển Hormuz cũng không hẳn là mới. Nhìn vào tình cảnh hiện nay, chúng ta không khỏi rùng mình nhớ lại những năm 1980, thời điểm một cuộc chiến kỳ lạ và tàn khốc bậc nhất lịch sử hàng hải nổ ra. Đó được gọi là cuộc chiến tàu dầu, một chương đen tối trong cuộc chiến Iran-Iraq kéo dài suốt 8 năm. Không chỉ là những trận đánh trên đất liền, cuộc xung đột này đã biến dải nước hẹp ở vùng vịnh trở thành một nghĩa địa tàu biển thực sự, nơi mỗi chuyến tàu đi qua đều là một canh bạc sinh tử, quyết định số phận của nền kinh tế thế giới. Mọi chuyện bắt đầu khi Iraq quyết định đánh thẳng vào túi tiền của Iran bằng cách tấn công những trạm trung chuyển dầu mỏ ở đảo Kham, hy vọng làm kiệt quệ nguồn tài chính nuôi chiến tranh của đối phương. Tuy nhiên, Iran đã đáp trả bằng một logic sắt đá và tàn nhẫn. Nếu dầu của chúng tôi không thể ra khỏi eo biển Hormuz thì chẳng có giọt dầu nào của bất kỳ ai được phép đi qua. Ngay lập tức họ nhắm mục tiêu vào tàu chở dầu của không chỉ Iraq mà còn của những nước láng giềng đang hỗ trợ Iraq, ví dụ như là Kuwait hay là Ả Rập Xê Út, biến vùng vịnh trở thành một chảo lửa thực sự với hơn 500 con tàu bị tấn công bởi tên lửa và thủy lôi. Sự hỗn loạn leo thang đến mức các nước vùng vịnh phải cầu cứu quốc tế, dẫn đến sự nhập cuộc của Mỹ với chiến dịch mang tên Ý chí kiên định. Đây là chiến dịch hộ tống hải quân quy mô nhất kể từ thời Thế chiến thứ hai. Điều thú vị là để được bảo vệ, những tàu của Kuwait đã nghĩ ra một kế, đó là treo cờ Mỹ, buộc hải quân Mỹ phải dàn hàng ngang bảo vệ, vì tấn công những con tàu này cũng đồng nghĩa với việc tấn công vào nước Mỹ. Sự đối đầu này đẩy lên đến đỉnh cao căng thẳng vào năm 1988, khi tàu chiến của Mỹ suýt bị đánh chìm bởi thủy lôi Iran, dẫn đến chiến dịch trả đũa có tên là Bọ Ngựa Cầu Nguyện, san phẳng một phần đáng kể hạm đội tàu chiến của Iran chỉ trong một ngày. Tuy nhiên, dù lịch sử có lặp lại thì bối cảnh ngày nay đã mang một diện mạo hoàn toàn khác. So với những năm 1980, cuộc chiến tàu dầu 2.0 nếu có xuất hiện phức tạp hơn nhiều, khi Iran không chỉ còn dựa vào thủy lôi mà họ đã sở hữu nhiều UAV cảm tử và tên lửa hành trình tinh vi. Đặc biệt, sự xuất hiện của Trung Quốc với tư cách quốc gia duy nhất có tấm vé VIP đi qua eo biển này đã tạo ra một điều mà quá khứ chưa từng có. Ngay đến đây thì nhiều người tặc lưỡi mà nói rằng cái eo biển Hormuz gì đó cách Việt Nam tận 7-8 nghìn cây số, mấy ông Trung Đông có đánh nhau hay đóng cửa eo biển thì liên quan gì đến bát cơm của tôi. Nhưng thực tế cái nút thắt bé tí đó lại đang nối trực tiếp với ví tiền của bạn. Đầu tiên hãy nói về cái nghịch lý mà ai cũng thắc mắc. Việt Nam ta cũng có dầu mỏ, sao giá dầu thế giới tăng mà mình phải chịu khổ? Thì khi eo biển Hormuz bị khóa, giá dầu thế giới nhảy múa thì chỉ sau một kỳ điều hành, con số trên bảng điện tử ở cây xăng nhà bạn cũng sẽ nhảy vọt ngay lập tức. Xăng tăng thì chẳng có gì đứng yên cả. Không chỉ dừng lại ở xăng, mà ngay cả những món đồ bạn đặt mua trên mạng từ châu Âu hay Mỹ cũng sẽ đắt hơn và về chậm hơn nhiều. Tại sao ư? Vì eo biển này đóng cửa thì tàu sẽ phải đi đường vòng qua tận mũi Hảo Vọng ở Nam Phi. Hành trình này khiến quãng đường dài thêm khoảng 10.000 cây số, tốn thêm đến cả nửa tháng lênh đênh ở trên biển. Thêm thời gian là thêm tiền xăng dầu, thêm lương thủy thủ và đặc biệt là phí bảo hiểm rủi ro chiến tranh cũng sẽ tăng phi mã. Cuối cùng tất cả những chi phí đường vòng này sẽ được cộng thẳng vào món đồ mà bạn chuẩn bị thanh toán. Và đau đầu nhất chính là hiệu ứng domino, chúng ta gọi bình dân là chỉ số bát phở. Bạn biết đấy, xăng dầu là chi phí đầu vào của hầu hết mọi thứ. Máy cày thì chạy bằng dầu, xe chở lúa gạo, chở thịt lợn từ quê ra thành phố cũng chạy bằng dầu bằng xăng. Giá mà tăng thêm thì các bác tài sẽ là những người ngấm đòn đầu tiên, rồi sau đó là phí ship cũng tăng. Bà hàng phở buổi sáng thấy giá vận chuyển tăng, giá nguyên liệu tăng, thế là bát phở cũng tự nhiên cộng thêm vài nghìn với lý do rất quen thuộc. Dạo này cái gì cũng đắt, cháu phải chịu khó vậy. Thế là một cái lệnh đóng cửa eo biển từ tận đầu đâu lại có thể khiến bữa sáng của bạn trở nên chát hơn hẳn. Cuối cùng là câu chuyện về việc làm và túi tiền. Việt Nam là một mắt xích quan trọng trong chuỗi lắp ráp đồ điện tử toàn cầu của các ông lớn. Chúng ta nhập khẩu linh kiện từ khắp nơi trên thế giới. Khi tàu bè bị nghẽn, linh kiện về chậm, các nhà máy có thể phải hoạt động cầm chừng, ảnh hưởng trực tiếp đến thu nhập và mức lương của công nhân viên. Nói tóm lại, eo biển Hormuz bị đóng, giống như việc ai đó dựng một cái trạm thu phí khổng lồ ngay ở cửa ngõ kinh tế thế giới. Dù bạn đang ở Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh hay bất kỳ nơi nào, bạn vẫn đang phải gián tiếp trả phí cho sự bất ổn đó thông qua những chi tiêu nhỏ nhất mỗi ngày. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.